Chào các bạn, thì hôm nay mình ở quận Huệ Sơn, Vô Tích của Giang Tô các bạn. Vô Tích là thành phố lớn của tỉnh Giang Tô. Thì các bạn thấy ở khu vực này là thành phố nha, gọi là thành phố lớn luôn á. Các bạn thấy đường rất là trống trải nha. Mình thích ở Trung Quốc một điều nữa các bạn, đường rất là rộng, lúc nào cũng có cây xanh. Cái quỹ đất làm đường ở Trung Quốc rất là lớn các bạn, đặc biệt là cái thành phố lớn ở tỉnh Giang Tô này, Vô Tích nha. Mình đến đây một tuần lễ luôn á. Thấy các khu vực này ha, buổi chiều dân rất là thưa thớt các bạn. Thì mới đầu chưa qua mình cứ nghĩ là bên Trung Quốc là dân rất là đông ha, có nghĩa là lộn xộn lắm, nhưng mà thật ra khi qua bên đây á, thấy bên đây rất là thoáng. Đây là tầm buổi sáng nha, buổi sáng mình đi nè, thấy còn cây bên đường rất là rộng các bạn. Xe đa số là bên đây là xe ô tô, với xe là xe máy điện thôi, không có xe máy như Việt Nam nha. Đây là cái khu vực này là ra rất là lớn, cái trung tâm thương mại của thành phố nè, Vô Tích. Mình thích cái bên Trung Quốc là làm cái đường các bạn, cái đường lúc nào cũng có đường ô tô ha, một đường ô tô phía ngoài, rồi một đường xe máy điện chạy phía trong nè. Đặc biệt là xe máy điện không được chạy vào xin lỗi, đặc biệt là cái xe ô tô không được vào đường xe máy điện nha các bạn. Mình thích ở chỗ đó các bạn. Rồi một đường đi bộ nha, đi bộ rất là rộng luôn, lúc nào có cây xanh rất là thoáng. Đây là mặc dù đây là tỉnh một thành phố lớn đó nha, của Vô Tích luôn á. Các bạn thấy các tòa nhà cao tầng ha, rất là lớn ha, cao, nhìn rất là thoáng. Cái đường các bạn thấy đường bên rốt rộng á, đặc biệt thấy không, xe bên đây các bạn để ý nha, cái xe mà biển số màu xanh đậm á là xe xăng nha, chạy xăng nha. Còn xe mà như cái xe phía trước đó nãy đó là xe đó chạy xăng nữa các bạn. Còn xe mà biển số mà lợt, cái xanh lợt đó, là chạy điện đó nha. Nè các bạn thấy chưa, cái đường này thấy không, cái đường bên kia là đường xe ô tô nha, còn cái đường trong đây là dành cho người xe máy điện nha, xe điện không à. Rất là rộng, cả quỹ đất bên Trung Quốc là làm đường rất là rộng, mình thích ở chỗ đó đó nha. Cây cối rất là nhiều luôn, cây mát lắm. Buổi trưa mặc dù nắng ở khu vực mình ở thành phố Vô Tích. Rồi, đây mình đang ở tỉnh Giang Tô, thành phố Uxin. Bạn thấy không, đây xe cộ rất nhiều ha. Ở Trung Quốc, nói chung là mình thích Trung Quốc là chỗ bạn, tưởng đâu đông đảo lắm, rốt cuộc không, rất là thương người. Đây là tỉnh Giang Tô, nghĩ không có bằng Bắc Kinh, nghĩ Bắc Kinh thì nó nhiều, rất đẹp, cây cối rất nhiều các bạn. Đây là trung tâm thương mại hay sao? Đây, mình đang ở cái đường này chỉ cho xe máy vô, xe ô tô không đi được, ô tô chỉ chạy được cái tầng trong kia. Đường này quá đẹp. Đây mấy cái cống đường của Trung Quốc các bạn, mấy cái cống này. Đây số chạy, nói chung là xe đạp điện, xe máy điện không. Chạy cấp hơn nó ghê hồn chưa đó, nó xe điện. Như biển số xanh các bạn, xanh đậm là xe điện, còn số lợt là xe xăng các bạn.
Plaza. Thì hiện giờ là đang ở 7 giờ rưỡi bên Trung Quốc nha. Mấy cái cửa hàng đây vắng te mà. Tôi không thấy đội mũ bảo hiểm hay sao ta. Xe điện nhà mấy cái cống các bạn ha, cống người ta làm như thế này nè. Đường rất là mát, thoáng rộng thênh thang luôn. Này là dưới đây có cái cống dưới đây bạn, dẫn cái sông cái rạch đó, dưới đây nè. Ban đêm mà nhìn cái cầu cống Trung Quốc đã mà, đường rộng thênh thang, cái ghé ăn cái này mà ship ăn đây gì nè. Cái chỗ người ta đi bộ tập xe tập thể dục ở đây rất đẹp. Cái sàn mình ở các bạn, sàn Như Gia, dịch ra tiếng Việt là Như Gia. Đấy, cửa hàng của đây đâu có đông khách đâu, sao người ta bán hay quá. Đây khách sạn của mình các bạn.